Tôm hũ qua hầm của mình nè ha. Bây giờ là mình đã hầm rồi xong rồi nè các bạn thấy rất là hấp dẫn ha. Đó, cái nước của nó rất là trong nha các bạn. Rất là ngon luôn. Hũ qua thì nó mềm ha. Còn cái phần lưng thì nó cũng rất là dai. Các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là hũ qua nhồi, hũ qua hầm ha. Thì trước tiên thì mình sẽ có đây là 3 trái hũ qua, 2 miếng đậu hũ trắng, một cái tay nấm mèo lớn nè các bạn. Và tiếp theo thì mình sẽ có đây là một cái củ hành trắng ha, một ít cà rốt mình đã băm nhuyễn như thế này, 2 củ hành tím và một ít bún tàu mình đã ngâm sẵn. Gia vị thì mình sẽ có là bột ngọt nè, hạt nêm nè, tiêu, muối, đường và một ít hành lá nha các bạn ha. Thì các bạn nào mà ăn thuần chay thì các bạn có thể sử dụng hành boro nha. Rồi giờ bắt đầu chúng ta sẽ vô làm thôi các bạn. Rồi trước tiên mình sẽ đi mổ 3 cái trái hũ qua này trước nha các bạn. Nếu mà cái trái này nó nhỏ này thì các bạn cứ mổ đi như thế này nè, mình bóc ruột nó ra ha. Bạn cứ thọc cái tay vô và các bạn lấy cái muỗng á, các bạn móc cái ruột nó ra. Bây giờ mình đã mò cái ruột của quả ra hết rồi nè các bạn, thì mình sẽ đem đi rửa ha. Rồi bây giờ mình đã rửa xong rồi, giờ bắt đầu mình sẽ để cho nó khô ráo nước nha các bạn. Mình đi bắt đầu mình đi nhồi tàu hũ nha. Mình lấy 2 miếng tàu hũ này mình sẽ tán nó ra cân nha các bạn. Các bạn tán mình nó ra ha. Các bạn tán mình nó ra rồi các bạn nhồi nó ha, hoặc là các bạn đem đi lấy cái cối với lấy cái chài tiêu á các bạn đâm cho nó thiệt là mịn nha, nhồi nó dẻo lại á các bạn, nó không có bị bể. Các bạn đâm cho nó dẻo như thế này nè các bạn. Đó, mình đâm cho nó dẻo lại gì nè. Bắt đầu mình sẽ để gia vị vô đây ha. Mình nêm gia vị vô đây á các bạn. Mình đâm luôn. Phần nấm mèo này nè các bạn sẽ xắt cho nó nhuyễn ra ha. Các bạn xắt thiệt mỏng nha. Rồi một lát nữa mình sẽ bầm nó lại các bạn. Mình đã xắt sợi nó xong, bây giờ mình sẽ cắt nó nhuyễn ra nữa. Các bạn băm nhuyễn ra vậy nè, một lát nữa mình dồn thì nó sẽ không có bị kéo sợi nha các bạn. Nó không bị những cái cọng mà nấm eo của mình nó dài á. Cái phần hành lá này thì cái gốc này các bạn để lại ha, để một lát nữa mình bỏ vô cái nồi canh của mình ha, cái nồi hầm á. Còn mình sẽ lựa ra vài lá, cái lá dài dài gì nè các bạn, để mình cột ra 3 cái trái hũ qua của mình ha. Cái này mình cũng xắt ra luôn. Một ít thì mình sẽ xắt nhuyễn ha, nhưng mà mình trộn vô trong cái phần nhân á. Còn một ít thì mình chừa lại để mình xắt cho nó dài dài các bạn. Các bạn xắt mà các bạn trộn vô nhân á thì các bạn xắt thiệt nhỏ nha.
nè các bạn phải các bạn cho nó dẻo như thế này thì mình sẽ cho gia vị vô nha các bạn. Nửa muỗng muối ha, nửa muỗng hạt nêm, 1 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng bột ngọt. Nấm mèo mình cũng cho vô luôn nha các bạn. Như đây, củ cải nè, trứng tàu mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Các bạn đâm cho nó cho mình khoảng chừng nửa tiếng nha các bạn, cho cái phần tàu hũ của mình nó dẻo thiệt dẻo ha. Bây giờ thì các bạn trộn lên, mình trộn lên mình để nó khoảng 10 phút nha các bạn, cho tất cả các gia vị này nè nó sẽ thấm vô đây hết, rồi mình mới nhồi vô trong cái phần khổ qua của mình nha. Còn hành lá các bạn mình cũng sẽ cho nó vô đây hết nha. Rồi thấy các bạn thấy cái này màu sắc rất là bắt mắt nha. Xong rồi đó các bạn. Bắt đầu mình sẽ nhồi nha các bạn. Các bạn cứ dồn cho nó thiệt nhiều vô nha, dồn cho nào nó cứng cái phần hủ qua của mình thì thôi. Mình thấy cái nhân này là nó dư rồi đó các bạn. Thì các bạn cứ sợ nó bung ra thì các bạn lấy một cái cọng nè, các bạn lấy một cái cọng hành như thế này ha, thì các bạn cột nó lại. Cái cọng hành thì các bạn đem trụng ha, mà các bạn trụng cho nó mềm nha, cho nó dẻo để mình dễ cột ha các bạn. Đó, các bạn cứ cột nó lại như thế này thì cái trái hủ qua mình nó sẽ không có bị bung ra ha. Các bạn dồn như thế này cho đến hết cái phần nhân, dồn như cái hủ qua của mình là các bạn dồn hết cái phần hủ qua của mình là được. Mình đã dùng xong rồi nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi hấp nha. Các bạn đem đi hấp thì cái phần hủ qua của mình nó sẽ đỡ bị đắng hơn nha các bạn. Mình đã chuẩn bị sẵn cái nồi nước rồi ha. Giờ nó đã sôi rồi đó các bạn. Sẽ để vô hấp. Các bạn hấp cho nó chín luôn nha. Các bạn hấp nửa tiếng ha. Nửa tiếng là nó chín rồi đó các bạn. Rồi bây giờ trong thời gian mình hấp cái hủ qua ha, thì mình sẽ nấu cái nồi nước súp nha các bạn. Đó, thì cái nồi nước súp thì các bạn sẽ nêm gia vị vô đây luôn nha. Rồi bây giờ mình cũng sẽ thả hành tây vô đây luôn các bạn thể cho vô đây một ít thôi ha, để mình nấu mình lấy cái nước ngọt ha. Mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm nha các bạn. Muỗng này nè ha, thì mình sẽ sử dụng 2 muỗng đường. 1/3 muỗng cà phê bột ngọt ha. Nửa muỗng cà phê muối nha các bạn. Mình sẽ cho nó vô đây đi. Rồi một lát nữa mình sẽ nêm lại ha. Đó các bạn. Nồi nước của mình nó đã sôi rồi đó các bạn.
Thì bây giờ mình sẽ nêm nó lại coi nó như thế nào nha. Đó. Rồi cái nồi nước như vậy thì nó đã vừa. Một lát nữa mình hấp hủ qua xong nữa. Giờ thì mình tắt bếp nha các bạn. Mình sẽ thả củ hành còn lại vô. Gia vị của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm theo tùy ý của mỗi gia đình. Chút nữa là hủ qua nó chín nữa là mình để nó vô nữa là vừa đó các bạn. Hấp được nửa tiếng rồi nè các bạn thấy nó chín mềm hết rồi nè ha. Như vậy thì mình sẽ cái hủ qua của mình nó sẽ đỡ bị đắng nha các bạn. Đó, nó rất là mềm luôn. Thì mình sẽ gấp nó ra, mình cho nó vô cái nồi nước súp nha các bạn. Mình sẽ bỏ vô cái nồi nước súp nha các bạn. Cái nồi nước súp hồi nãy mình nấu ha. Mình thả nó vô để cho nó thấm gia vị hơn ha. Các bạn để cho nó sôi lại ha, khoảng chừng từ 5 đến 10 phút là được rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình nó đã sôi rồi nè các bạn, mình sẽ cho hành cộng vô ha, những cái gốc hành á, những cái nè, sẽ cho nó vô trước. Các bạn thấy nó rất là hấp dẫn ha. Đó. Bây giờ cái món hủ qua hầm của mình giờ thì nó đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Thì cái phần hành tím hồi nãy mình đã phi rồi nè các bạn. Bây giờ mình cũng sẽ cho nó vô đây luôn ha. Các bạn để lên trên cho nó thơm ha các bạn. Giờ mình sẽ tắt bếp ha.